Tết sắp đến rồi các bạn ơi. Hôm nay mình sẽ kho một nồi thịt kho thiệt là ngon để ăn Tết nha. Kho thịt thì có rất nhiều cách. Hôm nay mình kho theo cách của mẹ mình ngày xưa. Mình thấy cách này rất hay. Nồi thịt kho đậm đà hương vị Việt, thành phẩm bắt mắt về hình thức, chất lượng thì ngon vô cùng. Nhà bạn kho theo cách nào? Hãy xem hết video, xem các bạn kho có giống mình không nè. Hoặc các bạn có cách nào hay thì comment cho mình biết với nha. Nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Các bạn tham khảo nha. Nào mình cùng nhau vào bếp nè. Đầu tiên khâu chọn thịt cũng rất là quan trọng đó các bạn. Thường thịt kho tàu thì người ta chọn thịt ba rọi rút sườn là ngon nhất. Phần nạc và mỡ phân bố đều nhau và nó dính lại với nhau như thế này, không bị tách rời giữa nạc và mỡ. Ở đây mình có miếng thịt như vậy nè các bạn. Nhìn cũng rất là ngon ha. Thịt này mình đã rửa với muối loãng nè, dùng dao cạo sạch phần da, xong rồi mình rửa lại nhiều lần cho sạch là được. Ngoài thịt ba rọi rút sườn thì các bạn cũng có thể chọn như là thịt vai nè, thịt đùi, kho cũng ngon lắm. Bước tiếp theo mình sẽ đi trụng thịt. Bước này giúp thịt sạch hơn, thơm hơn và đồng thời định hình cho mình dễ cắt hơn nữa. Bắt một cái nồi và cho nước vào. Cho vô một muỗng cà phê muối. Đợi nước vừa bắt đầu sôi thì mình cho thịt vào trụng. Mình trụng trong vòng 2 phút nha. Khi thấy miếng thịt săn lại thì mình vớt ra ha. Rồi đem miếng thịt này đi rửa lại cho sạch những cái ván bọt bám xung quanh đó các bạn. Xong rồi mình để cho ráo. Hoặc là các bạn có thể dùng khăn giấy bếp lau khô miếng thịt ha. Bây giờ mình sẽ cắt thịt ra để kho. Đối với món thịt kho tàu để ăn Tết á, thì thường người ta hay cắt những khối vuông lớn nha các bạn. Khi kho không những đẹp mắt mà đồng thời cắt khối vuông á, còn có ý nghĩa trọn vẹn sung túc trong năm mới nữa. Hôm nay mình sẽ cắt miếng thịt này ra từng khối vuông, cạnh khoảng chừng 5 đến 6 cm như thế này. Cắt như vậy là vừa này các bạn. Xong rồi mình cho hết qua tô này để chuẩn bị ướp thịt. Gia vị ướp thịt thì mình có 40 g tỏi nè, 2 cái đầu hành trắng, 20 g ớt. Ở đây mình không có ớt sừng nên mình sử dụng ớt chỉ thiên nha. Mình đã lấy hạt ra hết rồi nha các bạn, cho nó đỡ cay đó. Bây giờ mình cho hết vô cối và mình giã nhuyễn cái phần này ha. Sau khi mình giã nhuyễn thì mình cho vô cái bịch này để vắt lấy nước nha các bạn. Các bạn vắt hết nước vào thố thịt để mình ướp ha. Cách kho của mình là vắt lấy nước để ướp cùng thịt, để nước kho trong hơn, không bị lận cận quá nhiều xác hành tỏi nha các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể ướp luôn xác hành tỏi nếu mà thích cũng được luôn, không ảnh hưởng đến chất lượng thịt nha các bạn yên tâm. Sau đó mình cột chặt phần đầu bịch lại, để một chút nữa mình cho vào nồi nấu cùng thịt cho nó ra hết chất thơm nha. Tiếp theo là mình ướp vào đây một muỗng canh muối biển, tương đương 25 g, tức là muối hạt đó các bạn. Muối này mình thấy ướp vô thịt nó không bị quá mặn như là muối iốt hay là muối tinh, nên mình hay dùng muối này. Và mình ướp vô đây 100 g đường, mình dùng đường thốt nốt nha. 100 g đường cho 2 kg thịt thì không nhiều đâu nha các bạn. Tuy nhiên nếu bạn nào kho toàn bộ bằng nước dừa thì mình có thể gia giảm bớt lượng đường lại ha. Sau đó mình dùng tay massage thật đều cho muối và đường nó tan và thấm sâu vào trong thịt. Sau cùng là phần chanh. Với 2 kg thịt mình sử dụng 1 muỗng canh nước cốt chanh đầy là được ha. Mình rưới đều vào trong thịt rồi trộn đều lên một lần nữa. Và mình để đây cho thịt thấm từ 15 đến 20 phút. Khi thấy muối và đường tan hết rồi thì mình mới đem thịt đi sấy nha. Các bạn có thể phơi nắng hoặc là sấy trong lò cũng được. Bước này giúp thịt thấm sâu hơn và khi kho thì phần mỡ trong lại rất là đẹp mắt. Ăn nó giòn chứ không quá ngậy nha các bạn. Cách này cũng rất hay đó. Nếu có nắng to thì mình phơi nắng khoảng 3 tiếng là được. Còn nếu không có nắng thì mình sấy trong lò. Hôm nay nhiệt độ chỗ mình lạnh á, ngoài trời nắng nhẹ nên mình sấy trong lò nha. Mình xếp thịt đều vào trong khay và đem đi sấy nè. Bây giờ mình cho thịt vô lò và nhiệt độ là 167 độ F.
Mình sẽ sấy trong thời gian từ 2 tiếng nha các bạn, tùy theo nhiệt độ của lò. Khi nào các bạn thấy thịt săn lại và nó khô bề mặt như thế này thì các bạn trở qua mặt còn lại. Cứ thế thì mình sấy đến khi thấy phần mỡ trong lại là được ha. Thịt bây giờ đã sấy được 2 tiếng rồi nè. Mình thấy cũng đã được rồi đó các bạn. Mình đem ra để chuẩn bị kho nha. Cho vào nồi 1,5 lít nước lạnh và 1 lít nước dừa. Mình mở lửa và đun sôi. Sau đó mình cho thịt vào nè. Thịt này các bạn thấy không? Mình chỉ dùng đường thốt nốt và màu của ớt thôi mà thịt nó cũng lên màu rất đẹp ha. Sau khi kho nó còn lên màu nữa nha các bạn. Nước ướp còn lại đó các bạn cũng cho vào đây luôn. Lúc đầu các bạn cứ mở lửa lớn cho nồi thịt nó sôi mạnh ha. Có ván bọt nổi lên á thì mình sẽ vớt bỏ hết phần bọt cho sạch. Mình quên nói cái phần này nữa nè. Cái bịch hành tỏi ớt giã nhuyễn lúc nãy đó, mình cho vào đây kho chung. Mình cột kín lại rồi cho vào nồi thịt kho chung để nó ra hết chất thơm nha các bạn. Xong rồi mình dùng lá chuối. Thường ở quê có lá ổi thì các bạn đậy lá ổi lên mặt ha. Ở đây không có nên mình dùng lá chuối nha. Mình thấy đậy lá chuối lên mặt thịt cũng rất hay đó các bạn. Lá chuối sẽ giảm bớt lượng hơi nước thoát ra bên ngoài, giúp thịt nhanh mềm. Và khi đậy lá chuối nồi thịt mình cũng không có ván bọt, khỏi phải canh để hớt bọt nữa. Và phần lá chuối nó sẽ che phần thịt nổi lên mặt đó, giúp những cục thịt ở trên không bị đen nha các bạn. Các bạn cứ đậy sao cho lá chuối nó che mặt thịt là được ha. Sau đó mình giảm lửa xuống mức dưới trung bình, nhưng vẫn thấy nồi thịt sôi nhẹ là được nha. Nồi thịt của mình đã kho được 1,5 tiếng rồi đó các bạn. Bây giờ mình mở phần lá chuối ra nè. Thêm phần nước mắm vào trong thịt ha. Mình cho vào thịt là 5 muỗng canh nước mắm, tương đương 100ml nước mắm nha các bạn. Lưu ý là thịt kho Tết mình nêm vừa thôi, vì khi hâm tới hâm lui thì thịt nó sẽ mặn hơn nữa nha. Thịt bây giờ lên màu nâu đẹp nè và thịt nó cũng đã mềm rồi nha. Bây giờ mình sẽ cho trứng luộc vào. Phần trứng luộc thì quá dễ nên mình không quay hình. Mình đã luộc trứng và lột vỏ trứng sạch sẽ rồi. Cho vào đây luôn. Cho trứng chìm xuống nước kho một chút. Kho thêm 30 phút nữa. Mình dùng lá chuối đậy lên và tiếp tục kho cho trứng thấm gia vị. Đồng thời thịt nó mềm thêm một chút nữa nha các bạn. Và sau 30 phút thì mở phần lá chuối ra. Thơm lắm các bạn ơi. Phần trứng bây giờ cũng đã thấm gia vị lên màu rồi đó. Phần thịt cũng rất là mềm luôn. Bây giờ mình không đậy lá chuối nữa. Mình sẽ riu lửa thật là nhỏ. Và mình kho thêm 10 phút nữa. Các bạn có thể cho vài trái ớt vô để tạo thêm màu sắc bắt mắt cho nồi thịt kho ha. Và nồi thịt kho của mình đã hoàn thành rồi này các bạn. Thịt có màu nâu cánh gián óng ả, được lên màu tự nhiên từ đường, nước dừa và màu của ớt sừng nữa. Rất là thơm luôn. Mình vẽ miếng thịt ra cho các bạn xem nè. Lớp mỡ được kho riu riu nên trong suốt, béo nhưng không ngấy nha, nạc mềm rịu nhưng không bã. Trứng thì thấm nước thịt kho, chuyển màu nâu đẹp mắt. Lòng đỏ bùi béo hòa cùng nước kho ăn rất là đã. Các bạn thử kho theo cách này, mình thấy rất ngon đó, không chê vào đâu được luôn. Nước kho có vị ngọt thanh từ nước dừa và đường thốt nốt, kết hợp cùng vị mặn đậm đà từ muối biển và nước mắm, tạo nên hậu vị mặn ngọt hài hòa đặc trưng. Khi hâm lại, thịt thấm hơn và rượu hơn nữa nha, làm cho thịt càng ngon hơn nữa. Khi ăn kèm với cơm nóng, dưa giá, dưa cải, dưa muối chua, thì vị chua của dưa giúp cân bằng độ béo của thịt, giúp kích thích vị giác ngon miệng vô cùng luôn đó các bạn. Cách bảo quản thì ngày xưa chưa có tủ lạnh, mẹ mình thường bảo quản thịt là hâm lại 1 ngày 2 lần. Đến mùng 3 Tết thì nhà mình cũng ăn gần hết nồi thịt rồi. Còn bây giờ có tủ lạnh á, khi kho xong thịt mềm rồi, các bạn cho vào những khay đựng nhỏ, bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Khi nào ăn các bạn hâm lại bằng lò vi sóng từ 1 đến 2 phút là thịt mềm ngon như mới. Còn nếu muốn để lâu hơn, các bạn cho vào ngăn đông. Khi nào ăn thì mình lấy ra rã đông, rồi cũng cho vào lò vi sóng quay lên, thịt ngon như mới luôn. Nhà bạn kho theo cách nào? Có kho tàu giống như cách của mình không nè? Chúc các bạn cùng gia đình một mùa xuân vui vầy hạnh phúc, an khang thịnh vượng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video.
các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới.